Không vào đây mà nghịch con gà cháu à. Nhẹ mà này kia, ôi giời ơi. Thằng sao, mặt cưng. Mặt cưng của tôi. Các nhìn mẹ à? Đặt gối vào đầu cháu chứ còn bế nữa. Bé rồi nha. Bé như bé nó chửi cho rồi kìa. Bé nó chửi cho á. Mặt lên gà cho cháu nghịch này. Vẫn vừa vừa thêm hỏng dây cót. Em vặn dây cót xong em để lên bụng cho gà nó nhảy.